Công danh nước trời. Lạy Chúa Giêsu, thời kỳ đã mãn và nước Chúa đã đến gần. Điều Chúa khát mong nhất là nhìn thấy chúng con được hạnh phúc mãi mãi trong vương quốc vĩnh cửu. Để hiện thực điều đó, ngoài ơn Chúa thương ban, chúng con cần hai tâm tình: ăn năn sám hối và tin vào tin mừng. Xin thần khí Chúa hướng dẫn đẩy chúng con vào hoang địa, để chúng con được ơn biến đổi, trở nên công dân nước Chúa. Xin tình yêu Chúa đồng hành, giúp chúng con sống xứng đáng là công dân nước Chúa, ở đời này và cả tương lai mai sau. Amen.